Okay, so I'm now checking. I want to see everyone showing in the camera all three things: legs, hands, and face. Mời quý vị chỉnh camera để sư có thể thấy được cả ba phần chân, tay và mặt của quý vị ạ, tất cả các quý vị. So Pham Tui can maybe sit a little bit further from the camera. Cannot see her legs properly. Chị Phạm Thị Thủy ngồi xa ra một chút ạ, sư chưa nhìn thấy được phần chân của mình. Mrs. Hue Vinh also doesn't have visible legs, so I cannot check whether her posture is right. Cả chị Huệ Vinh nữa ạ, mình ngồi xa ra để sư mới có thể kiểm tra được cái tư thế của mình đã ngồi đúng hay chưa. Lady Ju Nguyen Tam also doesn't have visible legs. Thị Chu và Nguyễn Tâm ạ. So please sit a little bit further from the camera. Mọi người ngồi xa camera ra một chút. Yes, Lady Oan Lu Ti also may like to sit a little bit further from the camera. Mrs. Bao Anh also, I cannot see her legs at all. Lưu Thị và Bảo Anh ạ, mình ngồi xa ra, sư vẫn chưa nhìn được chân mình. Mrs. Bao Anh may like to tilt the camera a little bit lower so that I do not see so much space above her head, but I can see then her legs. Mà cô bảo anh chúc cái camera xuống một chút để sư nhìn rõ chân ạ. The Venerable Nan Han Nguyen doesn't have her legs visible at all. Dạ, sư cô Hạnh Nguyện ạ. Chân của cô sư không nhìn được. Sư cô chúc cái cam. So she may like to arrange the camera maybe further from her. The camera is too close to her. So she needs to go further from the camera or move the camera further from her. Mình ngồi lùi lại hoặc là đẩy camera mình nhìn được. Hạnh Nguyện ạ. I don't see legs of Nhung. Nhung Vo needs to sit a little bit further from the camera. Her legs are not visible. Nhung Võ ngồi lùi ra đi ạ. Lady Minh Huong has visible only her face. We need to see also her hands and legs. Minh Hương ạ. Minh Hương là cần phải chỉnh cam để nhìn được cả chân và tay nữa. Yes, Lady Vuti Mai also may like to tilt her camera so that I don't see so much space above her head, but I can see her legs. Chị Lệ Thị Mai ạ, chị cúi cái cam xuống một chút, sư có thể không nhìn thấy được nhiều ở cái phần mặt của mình quá, nhưng mà sư sẽ nhìn được cả cái chân ạ. Dạ. Mình chút xuống, đừng để cam ở trên đầu nhiều. Vâng. The same thing with Lady Hue Vinh. I see so much space above her head, but not her legs. Lê Thị Vinh ạ, cô cũng chút xuống một chút ạ, đừng để khoảng không trên đầu nó nhiều ạ. Does she hear you? I think she doesn't know you're calling her. Her name is Hue Vinh. Huệ Vinh ạ, cô Huệ Vinh ạ, cô chỉnh cái cam chút xuống một chút ấy, đừng để khoảng không trên đầu nó nhiều ấy, cô Huệ Vinh. Okay.
So as you're sitting in a primary posture, make sure your back is erect. Mời quý vị về tư thế ngồi thiền chính và dựng thẳng lưng. Your back is the most erect if the top of the head is the closest to the ceiling above your head. So you try to approach the ceiling above the head by your head. Lưng của mình sẽ dựng được thẳng nhất khi mà cái đỉnh đầu của mình gần với trần nhà nhất. Vì thế mình hãy cố hướng cái đỉnh đầu lên phía trần nhà nhiều nhất có thể. Of course, without standing, while you are sitting, you try to approach the ceiling above your head, by your head, and you do it by tilting your body back and a little bit forth to find the place where your head is probably closest to the ceiling. Tất nhiên như thế không có nghĩa là mình đứng lên mà mình vẫn sẽ ngồi, nhưng mà mình sẽ dựng thẳng lưng và có thể là hơi điều chỉnh lưng thẳng lên, ngả ra phía sau, làm như thế nào mà mình cảm thấy là đỉnh đầu của mình gần với trần nhà nhất. Okay. So the practice that I'm going to teach you today is not a practice that you will do during your day. Cái phương pháp mà tôi sắp dạy cho các bạn ngày hôm nay không phải là cái phương pháp mà ta sẽ thực hiện cả ngày. For the second time, I'm announcing to you the practice that we are going to do now for 15 minutes is not the practice that you will do during your 6 hours of meditation, which you have to fulfill during every day. Một lần nữa, tôi nhắc lại lần thứ hai là cái phương pháp mà chúng ta sắp thiền 15 phút chung sau đây không phải là cái phương pháp mà ta sẽ thiền suốt cả 6 tiếng trong ngày. For the third time, I'm announcing to you that the practice that we are going to meditate now for 15 minutes is not the practice that you are supposed to practice throughout the day during your 6 hours of meditation every day. Một lần thứ ba, tôi nhắc lại, cái phương pháp mà chúng ta sẽ thiền chung với nhau 15 phút sau đây không phải là cái phương pháp mà ta sẽ dùng để thiền cả 6 tiếng trong ngày. During this meditation retreat, this is the practice that we do only when we are all together at the same time. Trong suốt cả khóa thiền này thì cái phương pháp này ta sẽ chỉ sử dụng trong 15 phút mà thiền chung mỗi ngày. Okay, so in our minds, voicelessly, we can make the first determination. Thầm lặng trong tâm, ta có một sự quyết tâm lần đầu tiên. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay, trong vòng 15 phút tới, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay, trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay, trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. And with that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. We allow it to be heavy and changing. Với sự quyết tâm ấy, ta hướng tâm quan sát phần thịt nơi đỉnh đầu, ta cho phép nó được nặng và luôn biến đổi. And we continue in this manner to the eyes, to the forehead. Cùng cách ấy, ta tiếp tục với phần trán. Then eyes. Mắt. We keep our eyes a little bit open so we see the floor in front of us, but make sure you do not look to the left or right. We see the floor in front of us throughout the time of this meditation session. Ta giữ cho mắt của mình hơi hé mở, chú ý là ta không nhìn sang trái hay sang phải, ta cần phải nhìn vào khoảng không trước sàn nhà trong suốt thời thiền. And you can blink as much as you want. You can also close your eyes if tears exit from your eyes. Ta có thể chớp mắt nhiều như ta muốn và ta cũng có thể nhắm mắt nếu như có nước mắt.
And if you feel pain in your eyes, or if insects come and disturb your eyes, then you can also close them, but you open them again when you feel comfortable. Nếu như bị đau mắt hay nếu như côn trùng bay tới mắt ta, ta có thể nhắm lại. Nhưng khi ta cảm thấy thoải mái trở lại, ta hãy mở mắt ra. And we continue to the nose. Ta tiếp tục với phần mũi, Lips. môi, Chin. cằm, Cheeks. má, Ears. tai, Back of the head. đằng sau đầu. And we allow all of the muscles and flesh throughout the head to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi đầu được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the neck. Ta tiếp tục với phần cổ. Some of you yesterday had a problem with your neck and your head was going here and there, probably because your eyes were closed. Make sure your eyes are open so you have control over your head, over the movements of your head. You don't want to have illness with your neck vertebra, so we keep the head nicely lowered a little bit down, and we do not turn the head here and there, even unconsciously, because our eyes are open, so we have control. Hôm qua một số người có nói là có vấn đề với phần cổ và phần đầu thì bị quay lắc bên nọ bên kia. Có thể là do chúng ta đã nhắm mắt. Bây giờ chúng ta sẽ mở mắt. Như vậy chúng ta sẽ kiểm soát được. Ta không muốn gặp phải các vấn đề về đốt sống cổ sinh ra cho cái việc mà ta ngoáy đầu, quay trái, quay phải sau này. Vì thế hãy luôn mở mắt để ta có cái sự kiểm soát những cử động của đầu. In the ultimate level, indeed, the head is not yours, but in the conceptual level, it is yours. So you don't want your head to do whatever it wants. You want your head to do whatever you want. Theo cái nghĩa tối thượng chân đế thì thực ra đầu không phải là đầu của ta. Nhưng theo nghĩa tục đế thì đây là đầu của ta. Và ta không cho phép nó làm cái nó muốn. Ta sẽ điều khiển được nó theo ý ta muốn. So we relax the neck. We allow all the muscles in the neck to be heavy and also to be still and peaceful. Và ta thư giãn vùng cổ. Ta cho phép vùng cổ được nặng, tĩnh và bình an. And we continue to the shoulders. Ta tiếp tục với phần vai, Arms. cánh tay trên, Elbows. khuỷu tay, Forearms. cánh tay dưới, Wrists. cổ tay, Palms. lòng bàn tay, Fingers. các ngón tay, Tips of fingers. đầu các ngón tay. And here in fingers, again, be careful. Some of you have difficulties to keep your fingers relaxed during meditation. Và nói đến phần các ngón tay, hãy cẩn thận. Một số người có vấn đề không thể nào thư giãn các ngón tay trong các thời thiền được. Some of you hold your thumbs in a kind of triangle shape. We don't want to do that. Relax your thumbs. Một số người thì gập cái ngón tay cái theo cái dạng hình tam giác. Ta không muốn điều đó. Hãy thư giãn cái ngón tay cái. And
Nhưng mà hình như sư bị ao ra nhỉ? Ôi sư bị ao rồi chị. Bị ra rồi. Ôi sư. Anh đang thiền đâu có biết đâu. Ôi, sư lại bị mất mạng luôn rồi chị ạ. Để mọi người ngồi. Không, mọi người cứ yên lặng ngồi thiền thôi. All right, seems like I'm back. Can you hear me? Yes, Bante. Fine, nice. So we have arrived at the fingers. So I explained that we keep our fingers nicely relaxed, including the thumbs. Ta sẽ giữ cho các ngón tay của mình thư giãn, bao gồm cả ngón tay cái. And we continue to the chest, Ta tiếp tục với phần ngực, abdomen, bụng, back, lưng. and we allow all of the muscles and flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi thân trên được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the buttocks, Ta tiếp tục với phần mông, thighs, đùi, knees, đầu gối, calves, bắp chân, heels, gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, đầu các ngón chân. and we allow all of the muscles and flesh throughout the body to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi toàn thân được nặng và luôn biến đổi. And we enjoy that heaviness and we grow that heaviness by our mind. Ta tận hưởng sự nặng ấy và ta phát triển sự nặng ấy với tâm của mình. So now when we have achieved this peace through allowing at least the muscles and flesh to be the way they are, we can look at this peace and explore it. Bây giờ khi đã có được sự bình an bằng việc chấp nhận những đặc tính của các bó cơ, ta hãy quan sát sự bình an ấy.
So as we are exploring our peace, we are curious, what is peace? This is a question that we have to answer ourselves. Và trong khi khám phá sự bình an, ta tò mò, sự bình an là gì? Đây là câu hỏi mà ta sẽ phải tự trả lời. Now, as we have experienced peace, we can share it with other living beings. Bây giờ khi có được sự bình an, ta có thể chia sẻ sự bình an ấy với những chúng sinh khác. And we start in our room. We will allow all of the beings that are in our room, visible, invisible, small or big, humans or non-humans, to enjoy at least as much peace as we are enjoying ourselves. Ta bắt đầu với căn phòng mà ta đang ngồi. Ta cho phép tất cả những chúng sinh nơi căn phòng ta đang ngồi, vô hình hay hữu hình, lớn hay nhỏ, là người hay phi nhân, được hưởng sự bình an ít nhất như ta đang có. So in our minds, voicelessly, we can wish them by reciting one single sentence. May all beings in this room be in peace. Trong tâm, hãy lặp đi lặp lại một câu thầm lặng. Nguyện cho tất cả những chúng sinh trong căn phòng này được bình an. Make sure you just repeat the sentence I told you. Do not add there any word. Do not make any changes to that sentence. Hãy đảm bảo rằng bạn lặp đi lặp lại đúng cái câu mà tôi vừa mới hướng dẫn, không thêm không bớt một chữ nào. May all beings in this room be in peace. Nguyện cho tất cả những chúng sinh trong căn phòng này được bình an. And we can gradually expand this thought of loving kindness. Và ta từ từ mở rộng tâm từ. May all beings in this building be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong tòa nhà này được bình an. May all beings in this village or city be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong ngôi làng hay thành phố này được bình an. May all beings in this country be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên đất nước này được bình an. May all beings on this continent be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên châu lục này được bình an. May all beings on this planet be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên hành tinh này được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an.
Now, because the time for this sitting is finished, we will make the last determination in our minds voicelessly. Bây giờ thời thiền chung đã hết, ta có sự quyết tâm lần cuối thầm lặng trong tâm. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và tỏa sáng với tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và tỏa sáng với tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và tỏa sáng với tâm từ. And with that determination, we can slowly, mindfully change the way of our sitting to the secondary posture. Với sự quyết tâm ấy, ta từ từ thay đổi tư thế ngồi trong chánh niệm về tư thế ngồi thứ hai. I am very serious. You need to change your primary posture now to the secondary posture. Tôi rất nghiêm túc. Bây giờ chúng ta hãy chuyển từ tư thế ngồi chính sang cái tư thế thứ hai, tư thế phụ. So your secondary posture is either the mermaid posture, or keeping the legs straight, or hugging one knee. Và tư thế ngồi phụ này có thể là tư thế nàng tiên cá, hay là duỗi chân, hay là co một chân. So change to your secondary posture if you have not done that yet now. Hãy chuyển về đúng cái tư thế phụ nếu như bạn vẫn chưa về được tư thế đó. And we can take one more minute to enjoy the peace we gained in meditation. Hãy dành ra thêm 1 phút để tận hưởng sự bình an mà ta có được qua thời thiền. Okay, so now if you need, you can return to your devices. Are we connected? Can you hear me? Yes, could you repeat that, Bante? I lost connection. I said, if you need, you can return to your devices. Bây giờ nếu cần thì quý vị có thể quay lại với thiết bị của mình ạ. Rồi chắc xin giới không nhỉ? Vậy coi Bante nói gì như thế? Chắc xin giới mọi người.
Em tắt bạch xin rồi đi. Even then now we start to start the Dhamma talk. Could you kindly give us represent and act present? Very well. Yamahan vadami tan vadetha. Amabante. Ahamante. Chị có nghe em nói không chị? Chưa, nói lại đi. Yeah. Could you hear me now? Yes, I hear you throughout the time very well. Okay. So let's start again. Yamahan vadami tan vadetha. Amabante. Ahamante. Ahambante. Saranena saha. Tisaranena saha. Atthanga samanagatam. Thanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammam yajami. Dhammang yajami. Anugraham katva. Anugaham katva. Silang detha me bhante. Silang letha me bante. Anukampam upadaya. Anukambang upadaya. Duttampi. Tat dutiyambi. Aham bhante. Aham bante. Tisaranena saha. Tisaranena saha. Atthanga samanagatam. Vathanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammam yajami. Dhammang yajami. Anugraham katva. Anugaham katva. Silang detha me bhante. Silang letha me bante. Anukampam upadaya. Anukambang upadaya. Tatiyampi. Tatiyambi. Aham bhante. Aham bante. Tisaranena saha. Tisaranena saha. Atthanga samanagatam. Athanga samanagatam. Uposatha silang. Uposatha silang. Dhammam yajami. Dhammang yajami. Anugraham katva. Anugaham katva. Silang detha me bhante. Silang letha me bante. Anukampam upadaya. Anukambang upadaya. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saranam gacchāmi, Dhammaṃ saranam gacchāmi, Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Buddhaṃ saranam gacchāmi, Dhammāṃ saranam gacchāmi, Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi, Dutiyampi Dhammaṃ saranam gacchāmi, Dutiyampi Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi, Dutiyampi Dhammāṃ saranam gacchāmi, Dutiyampi Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi, Tatiyampi Dhammaṃ saranam gacchāmi, Tatiyampi Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchāmi, Tatiyampi Dhammāṃ saranam gacchāmi, Tatiyampi Saṅghāṃ saranam gacchāmi. Saranagamanam paripurnam. Amabante. Pānātipada veramani sikkhapadam samadhiyami. Pānātipada veramani sikkhapadam samadhiyami. Adinādāna veramani sikkhapadam samadhiyami. Adinādāna veramani sikkhapadam samadhiyami.
Abrahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Brahmacharya veramani sikkhapadang samadhiyami. Musavada veramani sikkhapadang samadhiyami. Musavada veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadang samadhiyami. Nachagita vadita. Nachagita vadita. Visukadassana. Visukadassana. Mala gandha vilepana. Mala gandha vilepana. Dharana mandana. Dharana mandana. Vibhusanattana veramani sikkhapadang samadhiyami. Vibhusanattana veramani sikkhapadang samadhiyami. Uchchasena mahasena veramani sikkhapadang samadhiyami. Uchchasena mahasena veramani sikkhapadang samadhiyami. Visaranena saddhing attanga samanagatam uposatha silang dhammang satukam surakhitam katva appamadena sampadetha. Và bằng cái May be happy, may be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. nguyện sadhu sadhu sadhu. Nguyện chúc quý vị an vui, có nhiều sức khỏe và sớm thành tựu hạnh phúc vĩnh hằng của Niết Bàn. Thank you very much, Bante. And now we would like to request Bante to teach us Dhamma, Bante. I have noticed a very interesting thing. So many of you actually do not recite anything when you're reciting the eight precepts. So is there a custom like that you do not repeat when a monk asks you to repeat or something like that? Vừa mới nhận ra một điều rất là hay là rất ít người trong quý vị tôi thấy là đọc tụng cái 8 giới khi mà sư cho giới. Thế là truyền thống của các bạn là các bạn không tụng lúc mà sư cho giới hay là như nào? So it is very important that you repeat and that you repeat out loud. It's essential if this has to be successful and useful. Cái điều rất là quan trọng đó là các bạn cần phải tụng 8 giới. Lúc mà sư cho giới các bạn cần phải tụng cùng với chị Nhung, tại vì thì nó mới có hiệu lực và thành công. Do you remember the story of the old fisherman? Bạn có nhớ câu chuyện của người đánh cá không? It was because the old fisherman did not recite after because he did not repeat after the monk. He then was born in the lower heaven, although he could be born in the higher heaven if he repeated the 5 precepts. Vì là cái người này đã không đọc tụng theo sư lúc mà sư đọc, cho nên là mới sinh vào cái cõi thiên thấp hơn. Chứ nếu mà lúc mà cái vị sư cho giới họ đọc mà vị này đọc cả 5 cái giới đó tụng theo thì đã được sinh vào cõi thiên cao hơn. Would you like to know that story? Bạn có muốn nghe câu chuyện đó không? Yes, Bante. So long ago, there was a man who was a fisherman for about 70 years, 80 years, and he was so sick, he was so ill when he was so old that he had to lie down on his bed and he could not move. Rất lâu trước thì có một người đánh cá đã làm cái nghề đánh cá trong cả cuộc đời mình 70-80 năm, và lúc ấy vị ấy đã trở nên già rồi và bệnh và nằm xuống trên giường bệnh. And close by there was a monastery, and in that monastery there was a monk who had psychic powers. Và ở cạnh đó thì có một tu viện, trong tu viện thì có một vị sư có thần thông.
And this monk, by his psychic powers, he knew that if this fisherman dies, after he takes the 3 refuges and 5 precepts, he can be born in heaven. But if he does not take the 3 refuges and the 5 precepts, he will be born in hell. Và bằng thần thông của mình thì vị sư ấy biết rằng nếu như vào cái hôm mà vị kia qua đời mà vị ấy thọ trì được tam quy và ngũ giới thì vị ấy sẽ sinh lên cõi thiên, còn nếu không thì sẽ sinh xuống địa ngục. So one day when he went for alms round, he came to this house and the wife of this man opened the door to him. Một ngày thì vị sư đi khất thực qua nhà và vợ của người đánh cá đã mở cửa cho vị sư. And the wife of this man tells the monk, "Venerable sir, please go elsewhere." Và người vợ nói rằng, thưa đại đức, xin người hãy đi sang chỗ khác. That man, the fisherman, never ever gave any donation to any monk or to any monastery. Bởi vì cái người đánh cá này chẳng bao giờ cúng cái gì cho các vị tỳ khưu hay là tu viện đâu. So the monk asked the wife, "How is your husband? Is he healthy?" Và vị sư hỏi người vợ rằng, thế chồng của bà thế nào, có khỏe mạnh không? And she said, "No, venerable sir, he is very ill. He needs to be lying on the bed." Và người vợ trả lời, không, chồng của con ốm lắm, phải nằm ở trên giường. So the monk then approached the man on the bed, and the monk said, "Oh dear sir, you are close to death. Would you like to take the 3 refuges and the 5 precepts?" Và vị sư đến bên giường bệnh và hỏi người đánh cá rằng, bây giờ ông sắp qua đời rồi, ông có muốn quy tam bảo và thọ 5 giới không? The man replied, "Yes, venerable sir, give me the 3 refuges and the 5 precepts." Và người đánh cá nói là có, thưa đại đức, xin hãy cho con tam quy và ngũ giới. So then the monk repeated the 3 refuges for the monk recited the 3 refuges for the man, and the man repeated after the monk in the way we were reciting today. Và thế là vị tỳ khưu thì đọc cái tam quy và người đánh cá thì đọc theo như lúc nãy chúng ta đã đọc, tụng theo. So after the man repeated the 3 refuges after the monk, his tongue fell in his mouth and he could not pronounce, he could not repeat anything anymore. Và sau khi mà tụng cái phần quy y theo vị tỳ khưu xong thì lưỡi của cái người đánh cán bị rớt xuống nên vị không thể nói được thêm gì nữa.
So the monk left. Vị tỳ khưu rời đi. So if you don't repeat after me, I should leave. Nếu mà các bạn mà không lặp lại theo tôi thì tôi sẽ rời đi. Then later the man passed away, he died. Sau đó thì cái người đánh cá này qua đời. And he was born in one of the lower heavens. Và được sinh và tái sinh vào một cái cõi thiên thấp. As he was born, he was amazed. What am I doing here? What is the good deed that I did that I am born in a heaven? Và khi mà tái sinh được lên cõi thiên thì vị này rất ngạc nhiên. Suốt đời tôi có làm cái việc tốt gì đâu. He thought, throughout my life, I didn't ever give anything to any monk or to a monastery. I was not generous at all. What am I doing here in the heaven? Cả đời thì tôi chẳng cúng cho thiền viện hay là cúng cho vị tỳ khưu nào cái gì bao giờ, tôi cũng chẳng bố thí, sao tôi lại được sinh lên cõi thiên? And he realized that he is in the heaven just and only because he repeated the three refuges after the monk short time before he passed away. Và vị ấy nhận ra rằng là vị ấy được sinh lên cõi thiên chỉ chắc chắn là do cái lý do là đã tụng theo cái vị tỳ khưu là cái phần tam quy trước khi mà chết. In Theravada Buddhism, we recognize 6 heavenly planes, heavenly worlds, where deities enjoy sensual pleasures. Ở Theravada thì chúng ta ghi nhận có 6 cõi thiên, nơi mà các vị thiên được hưởng các cái dục lạc, nơi ngũ trần, nơi các giác quan. And starting from the second heavenly world, so the second to the 6th, the deities have extraordinary psychic powers. Và từ cõi thiên thứ 2, tức là từ cõi thiên thứ 2 đến cõi thiên thứ 6 thì các vị thiên có siêu thần thông. They can remember their past lives and they can understand what are the causes and consequences of actions. Họ có thể nhớ được các tiền kiếp và họ hiểu được nguyên nhân và kết quả của các hành động. So this fisherman, now a god, he also knew that if he could take the 5 precepts from the monk, he would have been born in a higher heaven. Và cái người đánh cá thì chị Linh ơi, chị đâu rồi? Thì cái người đánh cá này biết rằng là nếu mà anh ta có thể nhận 5 giới thì anh ta sẽ được sinh vào cõi trời cao hơn. We have a power cut here. Nice. I have a power cut over here. Yeah. So, can you hear me? Yes, I can hear you now. All right. And Chanlin, is she here with us? Maybe they have problem with the connection, internet connection maybe. Chị ơi, chị ở đâu rồi? Chị giơ tay lên giúp em cái. Rồi, thấy rồi. Sorry, Bante. I'm back in. I was out. Yes. Okay. I'm very luckily in. We have lost electricity here, so I'm going through battery and through special connection. Anyway, that's fine. So now let's continue the story. Are you ready? Yes, Bante. So this man,
when he was a deity, he was able to realize that if he would also recite the 5 precepts, then he would have been born in a higher heaven. Và là một vị thiên thì lúc này vị ấy hiểu được rằng là nếu giá lúc đó mà kịp thọ trì cả 5 giới tụng theo nữa thì sẽ được sinh vào cõi thiên còn cao hơn. So he disappeared from the heaven and appeared in front of the monk by his psychic powers. Vị ấy dùng thần thông biến mất khỏi cõi thiên và xuất hiện trước mặt vị tỳ khưu. And the monk asked him, "Who are you?" Và vị tỳ khưu mới hỏi, ngài là ai? And the deity said, "I am the fisherman who received the 3 refuges from you. Do you remember?" Và vị thiên trả lời, con là cái người đánh cá mà đã quy y tam bảo tụng theo ngài đây. So the monk asked him, "So what do you want now?" Thì vị tỳ khưu hỏi là thế bây giờ thì ngài muốn gì? And the deity explained, "Well, thanks to taking the 3 refuges from you, I was born in a heaven. But if you also gave me the 5 precepts, I would have been born in a higher heaven." Vị thiên mới trả lời rằng là nhờ cái việc là đã tụng tam quy theo ngài mà con được sinh thiên. Bây giờ nếu như mà con tụng theo ngài 8 giới thì con sẽ được sinh vào cõi thiên cao hơn. And the monk was silent, probably because the deities from the second world and higher, they already follow their 5 precepts. Their characteristic is that they follow 5 precepts. At least that's also written in Abhidhamma, the book Gotama. So the monk didn't feel it makes any sense to give 5 precepts to someone who already follows them perfectly, and therefore he was silent. Và vị tỳ khưu thì không nói gì, bởi vì là từ cái tầng cõi thiên thứ hai thì từ cái tầng trời thứ hai, tầng cõi thiên thứ hai thì các cái vị thiên nơi đây thì đã luôn luôn là rất là thuần thục trong việc giữ 5 giới rồi. Ít nhất là điều này được đề cập đến trong vi diệu pháp, trong cuốn sách tên là Bhagavato. Thì nên vị tỳ khưu cảm luận điểm chị, các điểm tranh luận là luận điểm, các điểm tranh luận. Và vị tỳ khưu cảm thấy là không cần phải cho giới một cái người mà đã rất thuần thục 5 giới rồi nữa. So from this story, you can realize that it's very important that if you have the opportunity to repeat after a monk 3 refuges and precepts, be they 5 precepts or 8 precepts, then it is for your best benefit to do that. Vì từ câu chuyện này thì ta sẽ học được rằng là rất là quan trọng để mà khi một vị tỳ khưu cho giới thì ta tụng theo cái phần tam quy và ngũ giới hay là 8 giới thì nó sẽ rất là lợi lạc cho ta. Okay. So does anyone have any question or anything you would like to say regarding our short meditation practice today, or the necessity to recite the precepts? Có ai muốn nói gì về cái phần thiền chung ngắn của chúng ta và cái việc tầm quan trọng của việc lặp lại giới không? Bante, I noticed some people typed in the chat box that they would like to have the text shared in screen of the precepts. And some other people say that because they keep 5 precepts only, so the last 3 precepts they did not recite. Chị ạ. Con bị bảo em không có share nên là em không có share, nhưng mà anh hãy add share đó. Lát con sẽ gửi vô cái file đó cho mọi người. Yes, we do not display the 8 precepts because I wish that you simply repeat after me like it was done in the Buddha's time. Sở dĩ là sư không có thích cái việc share lên màn hình cái phần 8 giới là sư muốn mọi người tập trung nghe theo sư rồi đọc theo sư theo đúng cái truyền thống thời Đức Phật. But I think Nhung can provide you with a link where these 8 precepts are mentioned in Pali and Vietnamese.
so that you can Yes. read them for yourself. Nhưng Yes, mà Bante. Nhung có thể sẽ gửi cho quý vị, chị Nhung sẽ gửi cho quý vị cái phần text này bằng tiếng Việt và tiếng Pali để quý vị có thể học theo. Okay, you repeat as much as you can, and then as the time goes, you will find it easy. Mình tụng theo nhiều nhất có thể và thời gian trôi đi thì mình sẽ thấy nó dễ hơn. Okay. The thing is that I didn't hear you repeat even during the three refuges. So, you know, if I heard you repeat during the three refuges, and then I would see you have difficulties repeating the precepts, then okay, yes, I accept that that comment. But many of you didn't repeat even the three refuges. You want to hear, not see, Bante? But everyone is muted. Of course, you know, I say here, but I'm talking about seeing, of course. Yes. Vì sư không có thấy mình tụng theo cả cái lúc mà mình từ cái phần tam quy ấy, sư đã không thấy ai tụng theo rồi. Cho nên nếu mà mình tụng từ phần tam quy thì cái phần giới ở đằng sau thì sư mới hiểu là mình chưa thuộc hay thế nào. So I'm waiting for Nhung to get us the link for the 8 precepts in Pali and Vietnamese. Sư đang chờ chị Nhung gửi cái link cho mọi người về phần thọ trì 8 giới. A little bit of stress. Sorry, Bante. Can I remind you that yesterday there were some people left for the interview, and you told us to come at 11. So Yes, would you like? Yes. I'm sorry, I totally forgot about it. Would you Because like to? Nhung was not very clear about saying yes, we are very happy to be there. And she said like yes, okay, whatever, like this, and somehow my mind didn't remember it. I thought, I don't know what I thought, but I just didn't come because I forgot it totally. So would you like to do them? Would you like to with them like in the end of today's Dhamma talk or somehow? No, they will have to come for the interview as is regular in the evening. Yes. Những cái người mà lúc trước sư có hẹn mình là 11 giờ trưa ạ, thì chắc là mình sẽ thu xếp mình quay trở lại. Những cái vị mà hôm qua sư hẹn là trưa nay trình pháp ấy, thì chắc là lát nữa sư sẽ sắp xếp để mình trình pháp vào buổi tối nay. Yes, I will try. I'm sorry for not coming, and I will try to come next time if we schedule something. And at the same time, I would like to request you, everyone, to be patient when you're waiting for interview. Many of those people who didn't have interview yesterday actually did come for the interview. They were waiting there, and then they disappeared by the time they had to be interviewed. Sư cũng muốn là mọi người sẽ kiên nhẫn hơn trong cái lúc mà chờ đợi để đến lượt trình pháp. Hôm qua sư thấy có rất là nhiều người vào sớm để đợi trình pháp, thế xong rồi đợi lâu quá, thế là mọi người lại out ra luôn, và đến đúng cái lúc mà tên họ gọi lên để trình pháp thì họ lại không ở đó nữa. During the interview, there is a very special exception. During the interview, there is a very special exception. This exception applies only for the interview time. And that is, if you are not interviewed, you can turn off your camera and you can even meditate. Và có một cái ngoại lệ, nhưng mà chỉ ngoại lệ trong cái thời trình pháp thôi nhá, là nếu chưa đến lượt trình pháp của bạn thì bạn có thể tắt camera và mình có thể ngồi thiền trong cái lúc mà chờ đến lượt trình pháp, nhưng mà chỉ trong cái phiên trình pháp thôi nhá. Then when you meditate, you can make the determination like this. From now on, for 60 minutes, or until I am called for interview, I will meditate on muscles. Và cái lúc này thì cái quyết tâm lần đầu thời thiền của mình sẽ là từ nay trong vòng 60 phút, hoặc là đến khi sư gọi tôi lên trình pháp thì tôi sẽ thiền trên các bó cơ. And while your camera and everything are turned on during our interview, however, your picture is turned off, you can meditate, and your ears are always ready to hear your name, and therefore end your meditation and come for the interview. We did not see your videos. We did not see your, how to say that? We did not see you to be present in the interviews. If we see you present and camera off, then we understand that you're doing something else and we will call you again later.
So it will not happen that you would lose your chance just because you did not turn, just because you did not reply on time. It's enough to be there physically. You don't have to be there mentally. And then we will try and call you again and again until you are present mentally also. Mình sẽ có thể tắt mic đi để mình ngồi thiền, nhưng mà mình ngồi gần đó, và khi mà nghe thấy tên của mình thì mình quay lại để được trình pháp. Còn nếu mà mình hoàn toàn không ở đó thì mình sẽ không được gọi lại. Thế còn nếu mà mình không có để ý tập trung vào nhưng mình ngồi đó thôi thì sư gọi một lần không được thì lát nữa sư sẽ gọi lại mình không bị mất cơ hội. Okay, so anyone has any question about this? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Mời sư cô Trung Trang ạ. You have sent something in the chat box. Dạ, em có câu hỏi. Và cứ mỗi lần cứ ngồi thiền thì khi mà đưa cái Cô bật camera lên cô. Mình bật camera lên được không? Dạ vâng. Mỗi lần ngồi thiền ấy thì đưa cái sự tập trung lên, đưa cái tâm lý mình lên trên các cái chỗ của từ đỉnh đầu xuống thì em có cảm giác rất buồn ngủ. Làm sao mà đi qua được cái cảm giác đấy? When she's scanning from the top down and she feels sleepy, drowsy, how to overcome that drowsiness? You probably cannot overcome that drowsiness, but you can accept that drowsiness. Có thể mình sẽ không vượt qua được cơn buồn ngủ nhưng mình có thể chấp nhận cơn buồn ngủ đó. Tức là như mình có thể mở mắt ra xong rồi mình chú ý đến cái khác, hay là đứng dậy đi thiền ạ? Should I change to walking meditation at that time? It is better if you are very drowsy to just close your eyes and allow the drowsiness to come in and just fall asleep until you regain your energy. Sẽ tốt hơn nếu mà lúc mà mình thấy rất buồn ngủ ấy, thì mình cứ nhắm mắt lại và để cho bản thân mình tự rơi vào giấc ngủ, xong rồi lúc mà mình tỉnh lại thì mình sẽ thấy là có rất nhiều năng lượng. The Buddha has provided 7 suggestions on how to deal with drowsiness, and you can try them out. I think these suggestions are meant for people who are drowsy again and again and again, and they cannot get out of drowsiness, even though they sleep enough. Và Đức Phật đã đưa ra 7 cái phương pháp đối trị với cái việc buồn ngủ dành cho những cái người mà cứ liên tục bị hôn trầm mặc dù là đã ngủ đủ rồi. So suppose you would be sleeping 8 hours or 9 hours a day. You would be in a calm, peaceful environment. You would not engage in any business or resolving quarrels or troubles, and still you would be very sleepy. So in that case, these 7 pieces of advice would be very appropriate for you. Nếu mà bạn đã ngủ đủ 8-9 giờ một ngày rồi và ở trong một môi trường hoàn toàn là bình yên, rồi cũng không đang giải quyết một cái vấn đề gì quá to lớn, thế mà vẫn buồn ngủ, thì 7 cái lời khuyên dưới đây rất là hiệu quả với bạn. So the Buddha first of all suggested to change the meditation practice. Cái lời khuyên đầu tiên mà Đức Phật đưa ra đó là thay đổi cái phương pháp thiền. So, for example, if you are meditating on peace, now many of you meditate on peace, and you feel that you are falling into drowsiness, then you would change it into observing muscles.
Chẳng hạn như là nhiều người ở đây chúng ta đang thiền là quan sát sự bình an, thì khi mà cảm thấy bị hôn trầm thì ta chuyển sang quan sát bó cơ. If you still just observe muscles and still you are drowsy again and again and again, even though you sleep very properly, very easily, 8 hours a day, and you do not engage in any business, in any troubles, then first tell me and we will try to resolve that. Nếu mà mình vẫn thiền trên các bó cơ thôi và mình đã ngủ đủ rồi và môi trường cũng bình an và không có cái vấn đề gì lớn phải giải quyết, thế mà vẫn buồn ngủ thì hãy nói lại với sư. Then the second suggestion is to recite, first to reflect on the Buddha's teachings, so recite it in one's mind. And the third suggestion is to recite the Buddha's teachings out loud, according to how one memorized it word by word. Lời khuyên thứ hai là mình hãy quán chiếu những cái lời Phật dạy ở trong tâm, hoặc là tụng to lên những cái lời Phật dạy theo cái mà mình ghi nhớ được. The fourth suggestion is to pull your earlobes and massage your thighs. Và lời khuyên thứ tư đó là hãy kéo giái tai và massage đùi. The fifth suggestion is that you stand up from the place where you are sitting, you wash your face by water, and then you look at the sky. It is expected that you're drowsy at night, so the suggestion includes that you look at the star constellations. Và cái lời khuyên thứ 5 đó là mình sẽ đứng dậy, mình rửa mặt bằng nước và mình nhìn lên bầu trời. Và nhiều khi là mình rất hay bị hôn trầm vào ban đêm, thì lời khuyên này bao gồm cả việc là nhìn các chòm sao trên trời. The next number 6 suggestion is that you in your mind that you imagine white light, which you can imagine based on the whiteness of your bones. So you can concentrate on some spot on one of your bones and concentrate on that whiteness as you perceive it through your knowledge and through your understanding. Và tiếp theo đó là trong tâm mình hãy quán tưởng đến màu trắng, ánh sáng trắng, hoặc là mình có thể quán tưởng về cái màu trắng của xương. Và mình sẽ bám vào một cái điểm màu trắng đó theo cái hiểu biết của mình, theo cái cách hiểu của mình quán tưởng đến màu trắng. And then you allow this whiteness in your mind to appear and to grow and grow and grow into a very powerful light. Và mình cho phép cái màu trắng đó ở trong tâm mình nó cứ phát triển dần lên và thành một cái ánh sáng trắng rất là mạnh mẽ. And you concentrate on that white color, saying Arahato, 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 which means white in the Pali language. Và mình tập trung vào cái màu trắng đó và mình nói Arahato, Arahato, có nghĩa là màu trắng ở trong tiếng Pali. Or if you want to make it into light, then you would be reciting Aloko, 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 which means light in Pali language. Hoặc mình cũng có thể tụng là Alogo, Alogo, đó có nghĩa là ánh sáng ở trong tiếng Pali. K like Aloko. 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 Giống chữ lô cá gì. So then the seventh suggestion is that you practice walking meditation, being mindful of what is behind you and what is in front of you. In other words, you're very careful about the steps, about how do you move your legs and what are you walking over. Và lời khuyên tiếp theo là mình có thể thiền đi và mình rất là chánh niệm với cái gì ở trước hay là ở sau mình. Nói cách khác là mình bước rất là cẩn trọng và cẩn trọng cái cử động của chân mình. Connected? Okay. So this is the way how you can practice meditation when you are drowsy. When you are drowsy, you can apply any of these seven suggestions.
That's all good. Meditation on walking for drowsiness is different from meditation on walking according, for following an instruction. So it depends on what is your instruction to follow meditation on walking. So the Buddha has very clearly instructed, we practice loving kindness is in walking, sitting, standing, lying down. And we know that there are monks who became fully enlightened, who became arahants only while walking. They never meditated in sitting. Và đó là những cái lời khuyên mà mình có thể dùng khi mà mình bị hôn trầm. Mình có thể dùng một trong 7 lời khuyên này, và đặc biệt là cái phần là thiền đi. Thì thiền đi vì để mà đối trị với sự hôn trầm buồn ngủ thì nó sẽ khác với cả thiền đi theo cái hướng dẫn. Và Đức Phật cũng có giải thích là có những cái vị tỳ khưu mà họ thiền cái phương pháp tâm từ ở các cái tư thế đứng, nằm và ngồi. Thì có những cái vị mà đã chứng đắc A-la-hán là tầng thánh quả cao nhất chỉ bằng phương pháp thiền đi, chứ họ không có thiền ngồi. In the Buddha's time and all the way until today, it is a well-known determination of certain energetic monks that they will live only in 3 postures. So we have 4 postures: sitting, standing, walking, lying down. And these monks, they do not live in the lying down posture. So throughout the day, 24 hours a day, 7 days a week, 305 and quarter days in a year, they dedicate their life to 3 postures only. That is, sitting, standing, walking. They never lie down. Và từ thời Đức Phật cho đến tận ngày hôm nay thì có một cái quyết tâm rất là nổi tiếng của những cái vị tỳ khưu mà họ tinh tấn, là họ có một cái phát nguyện là họ sẽ chỉ sống ở trên 3 tư thế. Người bình thường ta có 4 tư thế là đi, đứng, nằm, ngồi, thì họ không bao giờ nằm xuống, và họ chỉ có đi, đứng và ngồi thôi. Như vậy là 24 giờ trên 7 ngày, suốt cả 365 ngày, 1/4 ngày của một năm. Con số chính xác như vậy ạ. Họ không bao giờ nằm xuống. When they want to sleep, they will just sit down and they will sleep while sitting. Và khi mà họ muốn ngồi xuống thì họ ngồi xuống và họ sẽ chỉ ngủ ở trong cái tư thế ngồi thôi. But according to our commentaries, there were monks who lived only in 2 postures, standing and walking. Nhưng mà theo cái bản chú giải thì lại còn có các vị tỳ khưu mà chỉ sống trên 2 tư thế thôi, đó là đi và đứng. And they became arahants. Và họ đã chứng đắc được A-la-hán. So as you can see, you do not have to sit for meditation. You can walk, you can stand. Như vậy bạn có thể thấy là bạn không nhất thiết là phải ngồi thiền, bạn có thể đi hoặc là đứng. You never need to constrain your meditation practice to a certain posture. All of the practices can be practiced in all of the postures. Và bạn cũng không cần là phải ghép cái phương pháp hành thiền nào đối với là phải ngồi ở một tư thế cố định nào. Tất cả các phương pháp thiền đều có thể thực hiện được ở tất cả các tư thế. Although the Buddha recommended observing breath while sitting, the Buddha never prohibited and never discouraged observing breath in any of the other postures. Mặc dù là Đức Phật khuyến khích là cái tư thế thiền trên hơi thở thì là thực hiện ở tư thế ngồi, nhưng Đức Phật cũng chưa bao giờ cấm hay là ngăn cản mọi người là thực hiện cái phương pháp thiền này ở những tư thế khác. Okay, so you can practice all of the meditation practices in walking posture. But if you are drowsy, you can use walking posture for removing drowsiness as you're mindful of your step, as you're mindful of what you're walking over. Và như vậy là tất cả các cái phương pháp thiền thì bạn đều có thể thực hiện được ở cái tư thế là thiền đi. Và khi mà bạn hôn trầm thì bạn có thể sử dụng thiền đi để mà loại bỏ cái hôn trầm của mình bằng việc là mình chánh niệm trên bước chân của mình là mình đang bước lên cái gì. Or as I have mentioned, I think in the first day of this retreat, if you have a pond or lake or sea or an ocean close by, then you just enter that water until the level of your neck,
and you keep on your head some circular piece of wood. It can be your you call it tea plate. Tea plate, cup plate, like something under the cup. Saucer. You can keep a little saucer over your head, preferably if you have a wooden or bamboo one, and just meditate there if you're drowsy. This is a special technique that one monk used against drowsiness, and then he became an Arahant. Và nếu một điều mà tôi đã nói ngay từ đầu của khóa thiền đó là nếu như mà bạn đang ở gần hồ, ao hay là biển thì bạn có thể bước xuống nước, chân nước ngập đến cổ, rồi ở trên đầu thì bạn để một cái tấm gỗ, cái đĩa gỗ hình tròn, thì hoặc là lý tưởng nhất là nó bằng gỗ hoặc là bằng tre, thì đây là một cái phương pháp mà một vị tỳ khưu đã dùng để chống lại cái sự hôn trầm, và vị ấy đã chứng đắc A-la-hán. That was not a Burmese monk or a Thai monk or a Sri Lankan monk. That was a monk from our scriptures, from the commentaries. Đấy không phải là một vị sư người Miến hay là người Thái thời nay đoạn, đấy là một vị sư ở trong kinh điển ạ. Probably he was a Sri Lankan monk, but not from the modern times. Cũng có thể là vị ấy là một vị sư người Sri Lanka, nhưng mà không phải là từ thời hiện đại đâu. Okay, so this is how you can deal with drowsiness. I personally believe that most people who are drowsy, they're drowsy because they don't sleep enough. So you may like to sleep enough, sleep 8 hours a day, and see if your drowsiness disappears. Nhưng tôi thì vẫn tin là cái lý do chính dẫn đến hôn trầm đó là do mọi người thiếu ngủ đó. Mình hãy cố ngủ đủ thì mình sẽ không bị hôn trầm. My experience is that we should sleep as much as we need, and we should meditate as much as we can. And as you gradually meditate and achieve peace and concentration and wisdom, then the need for sleep decreases naturally. So in the end, you just naturally need to sleep 4 hours, naturally need to sleep 2 hours a day, naturally need to sleep 10 minutes a day. And that is certainly better. If you force yourself, then it may cause you health problems, and we don't have any scriptural support for the idea that you should harm yourself by meditation. Và như vậy, lời khuyên ở đây là ta hãy ngủ nhiều như là ta cần, và ta hãy hành thiền nhiều nhất có thể. Khi ta hành thiền nhiều nhất có thể rồi thì dần dần dựa trên cái sự bình an mà ta có, dựa trên cái định và cái tuệ mà ta có, thì cái nhu cầu ngủ nó sẽ giảm dần dần đi. Có khi là giảm xuống còn 4 tiếng, thậm chí là 2 tiếng, thậm chí có khi chỉ cần ngủ 10 phút một ngày thôi. Nhưng mà ta sẽ không bao giờ đánh đổi cái sức khỏe của mình. Nếu mà ta cứ bắt ép mình là phải ngủ ít, ta sẽ không làm như thế, mà cũng không có một cái dẫn chứng nào trong kinh điển là ta nên là làm hại đến cái sức khỏe của mình vì thiền cả. Some people would like to harm themselves, and they would like to not eat at all, or dedicate themselves to special ascetic practices for meditation, but they're not ready to give up sexual pleasures. They're not ready to give up their anger towards their enemies. Có một số người thì họ làm tổn hại bản thân mình bằng cách là tu khổ hạnh. Họ không ăn, rồi họ khổ tu qua cái việc hành thiền, khổ tu ép sát. Thế nhưng mà họ lại không sẵn sàng để mà từ bỏ những cái lạc thú tình dục, hay là từ bỏ cái cơn sân của mình đối với kẻ thù. So instead, if you want to become enlightened or well concentrated, or whatever is the success you expect from meditation, you first need to let go of all your sexual desires and all of your ill will towards anyone, and then you can be successful, even if you sleep 8 hours a day. Vì thế thay vào đó, nếu mà bạn muốn chứng ngộ được thì bạn bạn có thể bắt đầu với việc là loại bỏ những cái mong muốn về tình dục và những cái mong muốn về sân hận đối với những người khác. Như thế thôi thì bạn hoàn toàn có thể thành công, kể cả khi là bạn ngủ đến 8 tiếng một ngày.
it seems that monks who would sleep extraordinarily short time were all monks who already achieved at least the first level of jhana, of deep meditative absorptions. I'm not exactly aware of monks who would not have that kind of attainment. Like we know from the case when the Buddha visited a young novice, a monk, from a very rich family. He became a monk, but he could not become a monk under the Buddha's guidance. So he became a monk under someone else, but not a fully ordained. He became a novice. And as a novice, he was traveling somewhere and he came to a house and he was accommodated in that house. And that was after he traveled for a long, long time. So he was very tired. Và có một theo như tôi biết thì những cái vị tỳ khưu mà họ ngủ rất là ít thì họ là đều phải chứng ít nhất là từng tầng sơ thiền rồi. Có câu chuyện là Đức Phật đi thăm một cái vị sa di trẻ. Vị sa di trẻ này xuất thân trong một cái gia đình giàu có, và khi mà xuất gia thì thực ra là vị ấy lại không có xuất gia dưới Đức Phật, mà vị ấy xuất gia từ một người khác, và vị ấy cũng không xuất gia hoàn toàn mà là đang là một sa di thôi. Một hôm thì vị ấy đến một cái ngôi nhà đã được chuẩn bị cho vị ấy. Sau một cái hành trình dài thì vị ấy rất là mệt. Then after he came there, the Buddha also realized that this monk may actually become enlightened, and the Buddha came over to that place as well. Và Đức Phật biết rằng là vị này thì cũng sắp có thể nào mà chứng đắc rồi, cho nên là Đức Phật đã đến cái ngôi nhà của vị ấy. So then the Buddha and this monk, although it was late at night and they were both tired, they entered their attainments. So this monk, this novice, he entered the attainment of jhana, of deep level of concentration, and the Buddha, I think he entered his attainment of cessation, nirodha samapatti. Và mặc dù là lúc đó thì rất là muộn rồi và cả hai người cũng rất là mệt, thế nhưng mà họ vẫn nhập thiền. Và tôi nghĩ là lúc này thì vị tỳ khưu đấy là nhập vào cái tầng định, còn Đức Phật thì nhập diệt thọ tưởng. Diệt thọ tưởng định. Diệt thọ tưởng định. So then later, after some time of meditating, the Buddha came up to this novice, and the novice could not recognize that this is the Buddha, even though he was sitting right in front of the Buddha. Và lúc sau khi mà hai người ngồi thiền xong thì Đức Phật lại gần, nhưng mà vị sa di ấy thì cũng không nhận ra đây là Phật, và vị ấy ngồi trước mặt Phật nhưng không nhận ra. Then the Buddha taught Dhamma to this novice, and the novice realized that this is the Buddha by the fact that the Buddha started to shine his color, his radiance. It seems that the Buddha did not shine his radiance by his resolve, and then after teaching the Dhamma, the Buddha started to shine his radiance. So according to the radiance, the monk, and according to the teachings, the monk realized that the Buddha was a Buddha. Và sau khi mà Đức Phật giảng pháp xong thì vị sa di này mới nhận ra là đây là Phật, bởi vì là lúc đầu thì là Đức Phật đã quyết tâm là không để tỏa hào quang ra, nhưng sau thời pháp thì Đức Phật thị hiện cái hào quang ra, và nhờ cái hào quang đó và nhờ cái bài pháp thì vị sa di nhận ra rằng đây là Phật. And while listening to the Buddha's teachings, the novice became an anagami. So the Buddha, so then as an anagami, he asked the Buddha for ordination, for higher ordination. The Buddha agreed, but the novice did not have the proper
clothing. It seems so maybe he was a layperson. That's weird. Anyway, he did not have the necessary requisites. He needed 2 robes and 1 bowl. Maybe he had just 1 robe. In Sri Lanka, it seems novices do not have double robe. So he needed to find the complete requisites of 3 robes. It means upper robe, under robe, and double robe, and the bowl. So as the novices was searching for these requisites, he died. Và sau khi mà được nghe pháp từ Đức Phật thì vị sa di này đã chứng được quả A-ra-hán, và lúc này thì vị sa di mới xin với Phật là cho quy y đến quy y ở mức cao hơn, thọ tỳ kheo, xuất gia vì vị ấy đang là sa di mà. Nhưng mà lúc này thì vị ấy lại không có đủ tứ vật dụng ở đó, tức là cần tứ vật dụng là cần phải có tam y và 1 bát. Tam y ở đây là y trên, y dưới và y kép. Thì trong cái lúc mà đang đi tìm các cái vật dụng này thì vị ấy chết mất, qua đời. So that was the novice Pukkusati. It is a story from Dhatu Vibhanga Sutta in Majjhima Nikaya 140. Phẩm nào đấy Nhung? Nhung Đây là câu chuyện về Đại Đức Pukkusati trong Trung Bộ Kinh, Kinh Giới Phân Biệt. So what I want to tell you is that after traveling for a long distance, neither the Buddha nor the novice Pukkusati took rest. Instead, they were meditating. But it seems that this is very possible and very advisable and very common for monks who have already achieved at least the first level of absorption of jhana. We do not see that commonly with people who have not achieved that. In other words, if you have not achieved at least the first level of jhana, make sure you sleep enough. Và qua cái câu chuyện này thì ta thấy rằng ngay sau khi mà trải qua một cái hành trình rất là dài, di chuyển một cái quãng đường dài và mệt mỏi, thì cả Đức Phật và vị sa di nọ vẫn không có ngủ, mà 2 người này là ngồi thiền. Như vậy cái lời khuyên ở đây là đối với các vị tỳ khưu hay là những người mà ngủ rất ít thì họ đầu tiên là phải chứng được ít nhất là sơ thiền đã. Còn cái việc một người mà không chứng sơ thiền thì cái tập quán này nó không phổ biến đâu, và khi mà chưa chứng sơ thiền thì ta hãy đảm bảo là ta ngủ đủ. Okay, so you need to think about how many hours do you sleep, how many hours do you meditate, and do not try to stress your body too much, because if you're stressed, it may have health consequences, and we don't want that. Và như thế ta phải đảm bảo được cân đối bao nhiêu thời gian để ngủ, bao nhiêu thời gian dành cho thiền. Chứ ta không muốn là làm căng thẳng cái bản thân mình để rồi mà dẫn đến những cái hệ quả sức khỏe thì là điều không muốn. Alright, so I think Man Văn Duong had a question. Anh Mạnh Văn Trường có câu hỏi ạ? Nhưng mở mic hỏi chị vậy. Chị Mẫn, chị Văn gì á, anh ơi, anh mở giúp em. Chị Mẫn, anh phải mở hộ. Chị Mẫn á, chị Nguyễn Văn gì, Mẫn Nguyễn Văn ấy, chị nãy á. Mẫn Nguyễn Văn, Dương Văn Mẫn. Chị Văn ơi, chị giơ tay lên giúp em đi. Chị đi đâu rồi? Chị out rồi rồi. Chị đọc cái câu hỏi trong chat box của em kìa. Đâu thấy chị đó rồi. Mẫn Văn Dương. Vâng, chị Dương ơi, chị ơi, chị hỏi đi chị. Mẫn Văn Dương hỏi. Em không nghe chị nói, chị Văn ơi. Nghe nói à? Nghe chưa ạ? Không nghe chị nói. Không. Nghe nhưng mà không rõ. Không nghe chị. Đạp chat box đi chị. Bên ơi. Đây. Lúc đầu chọn bán thưa sư cho câu hỏi là lúc đầu chọn kiết già giờ đổ sang bán già được không? Chỉ bí quyết bớt đau chân. Dạ.
Bante, in the beginning, I chose the cross leg and as my primary posture, and now I changed to half cross leg. Is it fine? And how to deal with pain in the leg? No, you should half lotus is not. I don't know what does she mean by cross-legged. All of those postures that I have shown you would be lotus. the Burmese. Full lotus and half lotus. The comfortable or the lotus, half lotus, or the full lotus, they all can be classified as a kind of cross-legged posture, even though the Burmese one does not cross any legs. Anyway, the half lotus posture is never a secondary posture. Secondary posture is one of the three, and that is either the mermaid posture, or keeping the legs straight, or hugging one knee. There's so far let's not recognize any other secondary posture. Cái tư thế mà ngồi bán ra thì không thể nào mà là tư thế thứ hai được ấy. Cái tư thế thiền phụ ấy, thì nó chỉ có là tư thế người miến và tư thế nàng tiên cá với cả gì nữa nhỉ? Nhưng mà duỗi chân à? Làm cái cá với duỗi chân. Nhưng mà hình như chị bị lầm câu hỏi của chị đó rồi. Lúc đầu chị chọn kiết già, nhưng mà sau đó chị cảm thấy không có phù hợp với chị. Tư thế chính của chị là kiết già, giờ chị thấy là không phù hợp nên chị muốn đổi sang bóng già được không? Không, chị hiểu đúng thế mà, chắc sư hiểu sai chị đấy, để chị hỏi lại. No, I mean she chose the full lotus as her primary, and then she wanted to half lotus to be the primary. She changed the primary posture. Yes. You can. No problem. You can. Yes. But don't do that during one sitting, okay? You need to, for each sitting, you need to have clearly determined your primary and secondary posture. You can change your primary and secondary posture for every sitting, no problem, but not during one sitting. For each sitting, whole that sitting needs to follow only one primary and one secondary posture. Mình được đổi, nhưng mà trong cùng một thời thiền thì mình sẽ không đổi, mình đổi sang cái thời thiền khác ấy ạ. Mỗi thời thiền mình phải nói rõ ràng ra, mình có quyết tâm rõ ràng ra đâu là tư thế chính và đâu là tư thế phụ, và cái quyết tâm đó nó phải duy trì trong cả thời thiền. Còn sang thời thiền thứ hai thì mình đổi cái tư thế chính và tư thế phụ được ạ. Now suppose that you would be sitting 4 hours a day, then you can decide for the first hour to have your primary posture the half lotus posture. The second hour you could sit in the sesa posture. The third hour you could sit on a chair. And the fourth hour you could sit on the sesa posture again. That's perfectly fine. Và chẳng hạn như là mình có 4 thời thiền, mỗi thời 1 giờ, thì cái thời đầu tiên thì mình có thể ngồi bán già, thời thứ hai thì mình có thể ngồi cái tư thế là sesa, thời thứ ba mình có thể ngồi trên ghế, rồi thời thứ tư mình lại quay lại cái tư thế sesa cũng được. If you sit on a chair, make sure that your thighs and calves are in 90 degrees, your soles properly touch the floor, and your knees are as far from each other as your hips. Và nếu mà mình ngồi trên ghế thì phải đảm bảo rằng là hai cái đùi của mình và cái bắp chân của mình tạo một góc 90 độ, bàn chân thì chạm sàn và hai cái gối thì cách nhau một khoảng rộng bằng hông. Okay, so is it clear now? Thế đã rõ chưa ạ? Ý hai sư trả lời chưa? Rồi. Dạ, câu tiếp theo là ý hai sư trả lời chưa chị? Vượt qua cơn đau ấy. Bante, she still wants to know how to overcome the pain in the leg during. You just change to the second posture. You do not overcome pain. Mình không cố vượt qua nỗi đau làm gì cả. Nếu mà đang đau thì mình chuyển sang tư thế phụ. Đau chân thì mình chuyển luôn sang tư thế phụ, không cố vượt qua. There is no benefit in overcoming pain in your meditation. There is no mention of overcoming pain in meditation in our scriptures. Cái việc mà cố để vượt qua cơn đau trong lúc hành thiền nó không có lợi lạc gì cả, không bao giờ có cái đề cập đến cái lợi lạc của việc này ở trong kinh điển.
The Buddha explained that you should practice, that you should determine that you will continue your practice even if your blood dries up. Even if your blood dries up and only the bones remain. However, this is related to sensual desires, sexual desires, and hatred. So we avoid all sensual desires and we avoid hatred, even if our blood has to dry up, even if only the bones will remain. Đức Phật cũng có dạy là hãy tiếp tục cái thực hành của mình ngay cả khi máu của con bị khô hết cả máu đi và chỉ còn lại bộ xương. Nhưng mà đây là ý Phật muốn nói đến cái sự thu thúc về các cái dục lạc ngũ trần và dục lạc tình dục và cái sự sân, thì là đề cập đến ba cái này thì ta sẽ phải thu thúc những cái này ngay cả khi máu có khô cạn hoặc là chỉ còn mỗi xương. Also, whenever we have cases of people who stayed a longer time in their meditation, like a very long time, then it's always there with the mention. If there's an explanation, there's always the explanation that they achieved the jhana. They were staying in the first level or a higher level of absorption, of deep, very deep level of concentration, and they enjoyed it. So if you ever want to stay long time in meditation, then make sure that first of all, you can achieve these deep levels of absorptions and enjoy that long time throughout the time. There is no mention of pain. Và cũng có những cái trường hợp là có những người mà họ ngồi thiền lâu, rất là lâu, nhưng mà đây là trường hợp những người họ đắc được tầng thiền rồi, họ đã chứng đắc ít nhất là sơ thiền hay là đạt được những cái tầng định sâu hơn và họ cảm thấy rất là tận hưởng cái thời thiền đó thì họ mới ngồi lâu, rất là lâu. Vì thế nếu mà các bạn muốn ngồi thiền lâu, thật lâu thì đầu tiên là hãy đảm bảo rằng là mình đắc được sơ thiền hay là cao hơn để mà mình có thể cảm thấy thoải mái suốt cả cái thời thiền đó. We have the mention of 3 venerable nuns at different places of our scriptures. One who meditated 1 whole day, another meditated 7 days at once, another meditated 8 days at once without any movement. You're meditating 1 hour. I'm talking about 1 day, 7 days, 8 days. But all of them clearly explain that they enjoyed it because they attained jhana, they attained deep level of absorption, and they stayed in this deep level of absorption throughout that time. So it is very important that if you want to stay longer time in your meditation, then you need to stay there in pleasure, not in pain. And that pleasure is a pleasure of deep level of absorption, that is jhana. Và ở trong kinh điển thì đề cập những cái chỗ khác nhau trong kinh điển. Có 3 câu chuyện về 3 vị ni. Một người thì đã ngồi thiền 1 ngày, tức là một thời liên tục đấy ạ. Một người ngồi 1 ngày, một người thì ngồi thời thiền 7 ngày liên tục và một người thì ngồi thiền 8 ngày liên tục. Ở đây là tính bằng đơn vị ngày chứ không phải tính bằng đơn vị giờ đâu ạ. Nhưng tất cả những cái vị này thì đều là họ rất là tận hưởng cái thời thiền của họ. Họ có cái sự hỷ lạc thông qua cái việc là họ đạt được cái tầng định rất là sâu. Thì họ có cái sự hỷ lạc suốt cả cái thời thiền, họ tận hưởng được thời thiền ấy. Cho nên là nếu mà bạn muốn ngồi thiền thật lâu thì bạn phải có được định rất là sâu và mình phải cảm thấy thoải mái, ngồi thiền trong một cái sự hỷ lạc suốt cả cái thời thiền đó chứ không phải là ngồi thiền trong cơn đau đâu. Okay, so any more question? Có ai còn câu hỏi gì không ạ? A lot of question, Bante. Yeah. Thưa sư, câu hỏi của chị Vân đó chị. Thưa sư, ngồi quan sát bó cơ lần lượt nhưng suy nghĩ sang vào lúc đó lại bắt đầu từ trên xuống hay quan sát đoạn cơ nào cũng được. Và đi kinh hành con cũng hay bị lạc vào suy nghĩ. Tức là khi đang quan sát bó cơ thì suy nghĩ sang vào. Thì lúc đó. When I'm observing the muscles, then some thoughts arise and interrupt me. So can I continue with that muscles or I come back to the beginning?
of the... No, if your thoughts interrupt you, then you come back to the beginning. There are times when you can remember where you are, even though you have thoughts. There are times when you lose the place where you were and you just don't know where have you come. So if you remember where you are, you can continue, but if you're strict, and sometimes it's okay to be strict, then you return to the beginning. If you forgot, if you don't know where you came, of course, you have to return to the beginning. I suggest that first you train yourself in the lower level of concentration. So even if you think a little bit, you would still go through and you would still continue until the end. And then later, you can refine your abilities and be stricter and stricter, and decide for a certain level of clarity and peace and concentration with which you would be allowed to continue to another muscle, another part of the body, or without which you would have to return to the beginning. Sư nói là khi mà bị các cái suy nghĩ nó xen vào giữa ấy, thì đôi khi là mình vẫn nhớ được, lúc mà mình quay trở lại thì mình vẫn nhớ được là mình đang quan sát đến phần nào rồi, nhưng đôi khi thì là mình không nhớ. Trong cái trường hợp là không nhớ là quan sát đến đâu thì rõ ràng chắc chắn là phải quay lại điểm ban đầu rồi của các bó cơ rồi. Thế nhưng đôi khi trong những cái trường hợp nhớ ấy, thì mình cũng có thể đang quan sát đến giữa chừng rồi thì mình quan sát tiếp. Nhưng mà nếu mà mình nghiêm khắc hơn nữa với bản thân thì là mình vẫn quay lại cái điểm ban đầu. Như vậy cái đề xuất của sư là ban đầu thì mình đòi hỏi cái sự tập trung của bản thân mình là thấp hơn á, thì mình có thể là nếu mà mình bị lạc vào suy nghĩ một lúc xong mình quay lại thì mình vẫn tiếp tục với cái chỗ đó. Thế nhưng về sau thì mình sẽ nghiêm khắc hơn với bản thân mình và mình sẽ đặt ra một cái mức độ của cái sự tập trung rõ ràng đến mức như thế nào, tập trung như thế nào thì mình được tiếp tục quay lại cái phần bó cơ, tiếp tục với cái bộ phận đó. Còn nếu mà bị mất cái sự tập trung ở mức nào thì mình lại quay lại vị trí ban đầu. Okay. Next question. Yes. Hải ơi, mong sư hướng dẫn thiền đứng, thiền nằm không khuyến khích phải không ạ? Bante, Thiền đứng với thiền nằm gì? Bante, so you do not encourage sitting and lying posture, right? No. Hướng dẫn thiền đứng, thiền nằm mà chị. Tức là nhờ hướng dẫn á, chưa có hướng dẫn á. Đúng rồi. Could you give instruction for? Yeah. Could you give instruction for sitting and standing? No, standing posture and lying posture, Bante. Standing and lying posture. Yes, I think I have already instructed sitting posture quite. Yes, I lost my mindfulness. So standing posture and lying down posture are fairly rare, fairly rarely taught in Theravada Buddhism. Thiền nằm và thiền đứng thì cũng rất là hiếm được hướng dẫn ở trong Theravada. And meditation in lying posture is particularly, how to say that, not praised because we see that monks commonly would entirely avoid lying down posture, not just for meditation, but especially for sleeping and for taking rest. Và thực ra thì cái tư thế thiền nằm thì nó không có được tán dương, vì ta thấy là nhiều vị tỳ khưu mà họ đã chứng đắc được hoàn toàn thì họ thậm chí còn tránh nằm xuống, nằm ngủ họ cũng tránh chứ đừng nói là nằm thiền. Meditation in standing also is not described in our scriptures. Và cái thiền trong tư thế đứng thì cũng không được miêu tả trong kinh điển. But in Myanmar, recently a great old monk has passed away. His name was Dogu Sayadaw, and that monk is actually very famous for staying in all of the four postures for a long, long time. Ở Miến thì gần đây có một vị là Toku đúng không? Toku, ngài Togu. Dogu, T-A-W, Togu. Togu Sayadaw.
Vị ấy vừa mới mất gần đây, thì vị này là nổi tiếng là vị ấy thiền ở cả 4 tư thế rất là lâu. Yes, the name has some meaning, so we need to pronounce it correctly. So this Togu Sayadaw, he was able to sit in meditation for about 3 days without any movement. He was able to walk for, I don't know, 30 hours or 40 hours at once, you know. He was able to stand for a long, long time, also about, I don't know, 30, 40 hours, and to lie down as well. He would lie down and he would not move in his lying down position for many, many hours. Và cái tên này thì nó có một ý nghĩa nên ta phải phát âm đúng. Togu là vị ấy là một người có thể ngồi, thì ngồi liền 3 ngày, ngồi liền 3 ngày trong một thời thiền mà không di chuyển, hoặc là đi và đứng thì vị ấy có thể đi đứng liền khoảng như là 30 đến 40 giờ liền trong một thời thiền, và lúc nằm thì vị ấy cũng nằm rất là lâu mà không di chuyển. However, from the story of Togu Sayadaw that I heard from his own student, from his probably best student, it seems that Togu Sayadaw did not come to these abilities through the way we see in our scriptures. He came to these abilities through excruciating pain. Excruciating. Okay, I don't know this word. Excruciating. Có vẻ như là vị ấy câu chuyện này thì tôi nghe được từ cái đệ tử của vị ấy, có vẻ vị ấy đã không làm theo nhưng dịch của chị đoạn này chị chưa hiểu. Vị ấy đã không đạt được đến cái năng lực như là được miêu tả trong kinh điển, mà vị ấy đạt được thông qua việc là làm kiệt quệ cơn đau. Can you find another word for excruciating pain? Yes, extremely painful, painful pain. Tức là qua việc là vượt qua những cái cơn đau rất là khủng khiếp. So he was suffering from some disease, and as he meditated, he just flung himself into the reality of pain. He allowed the pain to do whatever it wants with his body, and as he was meditating for a long, long time, that pain disappeared and the disease with it. Và ban đầu thì là vị ấy bị một số bệnh, nhưng mà sau đấy thì vị ấy cứ để cho cái thực tại, chấp nhận cái thực tại là cơn đau, vị ấy cứ ngồi thiền và cho phép cơn đau nó hành hạ. Thế rồi dần dần thì cơn đau nó biến mất, và cùng với bệnh tật cũng biến mất. But again, you know, like for me, what matters is the scriptural support. So if the meditation practice makes you gets you psychic powers that you can know what other people think, and you can disappear and appear somewhere else, and you can walk in the air, well, that's all beautiful. But if that practice is not supported in our scriptures, and instead it is the opposite, it is discouraged in our scriptures, then I don't want to teach that. Nhưng mà đối với tôi thì cái điều quan trọng nhất là có một cái phương pháp thực tập nó có được đề cập trong kinh điển hay không, kể cả là những cái phương pháp thực tập mà nó có thể mang lại những cái thần thông, ví dụ như giúp ta hiện ra rồi biến mất, hay đi trên mặt nước, hay là đắc được tha tâm thông. Nhưng nếu như trong kinh điển mà không ủng hộ, khuyến khích những cái phương pháp này thì tôi cũng không muốn dạy. He believed that he actually became fully enlightened through this practice. Và cái vị vừa nói thì vị ấy tin rằng là vị ấy đã chứng ngộ được hoàn toàn là thông qua cái thực tập này của mình. Okay, so I visited his monastery 2 or 3 times, I think. And one time I learned how to meditate in standing. So when you meditate in standing, it seems that they just keep their hands along their body. They do not connect them or do anything with them. And they keep their legs a little bit apart from each other, maybe 1.5 the distance of your hips.
Và tôi có đến thăm cái thiền viện của vị này 2 hay là 3 lần. Và lần thứ nhất thì tôi học được cái cách là thiền đứng. Thì thiền đứng là ta chỉ để tay dọc theo thân thôi, chứ không có chụm hai tay vào và chân hơi dang ra một cái khoảng bằng 1,5 cái độ rộng của hông. They keep their back erect and they see the floor in front of themselves. Lưng dựng thẳng và mắt thì nhìn được cái khoảng không ở phía trước mặt. For lying down posture, you can lie down on your back and you can keep some pillow below your knees so that you support your knees, and you can also keep a pillow below your head so that you support your head. Và với tư thế nằm thì là mình sẽ nằm ở trên lưng của mình, là nằm ngửa lên, và mình có thể để một cái gối kê ở dưới đầu gối để mà đỡ cái phần gối, và mình cũng có thể để thêm một cái gối ở phần đầu để mà đỡ cái đầu của mình. You can keep your arms along your body, or you can keep one hand on your abdomen and the other hand on the first hand. Và hai tay thì mình có thể để xuôi dọc theo thân, hoặc làm tay để lên bụng và chắp hai tay để lên trên bụng. Okay, so that's the instruction for lying down and standing posture. Here in this retreat, if you practice standing posture, then it counts exactly the same as your sitting and walking practice. However, if you lie down, I don't know whether you fell asleep, and you probably will not know it as well. So that's why it counts only half the value. Trong cái khóa thiền này thì khi nào mà mình thiền đứng thì mình được tính giá trị y như là thời thiền ngồi và thời thiền đi. Thế nhưng mà nằm xuống thì tôi không biết là bạn nằm bạn có ngủ không, và khi chính bản thân bạn cũng không biết, nên là hệ số chỉ có 0,5 thôi. Có một số vị hỏi hôm nay là cái thời thiền đầu á không phải là thời thiền của cả ngày. Tức là hôm qua quý vị trình pháp á, thì thiền sư cho hướng dẫn riêng cho từng vị, thì chúng ta sẽ hành theo cái phương pháp mà đã được thiền sư hướng dẫn. Tức là mỗi vị hiện giờ là mỗi vị có cái hướng dẫn khác nhau, nên là cái thời thiền chung á là chỉ để ngồi để cảm nhận năng lượng từ thiền sư thôi, và chúng ta sẽ không có áp dụng vô trong cái, không được tính 15 phút này á, đầu giờ không được tính vào cái thời gian thực tập của trình pháp. Nên là mình hôm nay ngồi thiền quan sát cơ như hôm qua hay là khác, thì đó là chính xác là theo cái hướng dẫn hôm qua quý vị được cho trong lúc thời trình pháp. Chị ơi, đó chị hỏi tiếp dùng cái câu cho câu hỏi trong lúc thiền chọn tư thế bán già nhưng một chân trái bị căng cơ rất là đau và càng cố thì càng đau. Có phải con thực hiện sai không ạ? Có thực hiện đúng không ạ? Con không đúng không? Tức là ngồi kiết già hay bán già nhỉ? Họ chọn tư thế bán già, half lotus. Và đau chân trái. Nhưng mà bên trái bị căng cơ, càng cố càng đau. Có phải là họ thực hiện sai không? One person asked, they sit in half lotus posture and their left leg was very painful. The muscles was very stiff. So are they doing right? They may like to try the pleasure posture or the Sesa posture or the Burmese posture and see if it's better. The half lotus posture is very difficult. Mình có thể thử cái tư thế khác như là tư thế Sesa hay tư thế Burmese xem, về cái tư thế bán già này cũng rất là khó đấy. Ok. Và tiếp theo là con mong Ngài giảng nghĩa rộng rãi hơn về quán. Khi con quán các cơ nặng và thay đổi để sự nặng và thay đổi diễn ra. Vậy khi quán bình an thì ý quán cảm giác bình an và để sự bình an diễn ra hay sao ạ? Còn mong được hiểu rõ hơn để hành thiền cho đúng ạ. Quán bình an gì ạ? She's not sure how to observe peace properly. Like she said, for example, in the muscles, then she just let the it to be heavy and changing, but then for the peace, she's not sure if she's observing right.
Yes. Chỉ có let Just it enjoy it. happen. Just enjoy it. Cái sự bình an là mình chỉ tận hưởng nó thôi, cứ tận hưởng sự bình an thôi. Enjoy it and be curious. You know, it's like when you are skiing from a big on a big mountain. So you're skiing, and so you ride and ride and ride, and you just enjoy the ride. Mình cứ tận hưởng nó và tò mò với nó thôi ạ. Giống như là mình đang đi trượt tuyết từ đỉnh núi xuống ạ, thì mình cứ tận hưởng trong cái lúc mà mình trượt xuống. But ideally, you would be observing your mind. So you're observing what's going on in the mind. Do you have there any thoughts? Do you have there any seeing, hearing, smelling, tasting? Do you have there the thought, oh, this is nice? Or do you have there the thought, oh, I don't know what to do? What's going on with that piece? Is it increasing, decreasing? Just explore, enjoy it. Lý tưởng thì ta sẽ quan sát cái tâm mình lúc đó. Ta đang nghe, ngửi, chạm hay là thấy cái gì, và có những suy nghĩ gì ở đó. Những cái suy nghĩ này có đẹp không? Những cái sự bình an này có đang tăng lên hay là giảm không? Thì ta sẽ nghiên cứu cái sự bình an đó. Proper mindfulness is indivisible from memory. So you try to memorize that experience. If someone later had asked you if you had to draw that experience, if you had to explain that experience, you should be able to experience that experience again exactly as you had it before. The better you can remember it with all its details, it will be the easier it will be to recreate it later, either when someone asks you or when you want. Và vì là cái sự chánh niệm thì là nó là phần không thể tách rời khỏi trí nhớ. Tức là mình nhớ thì mình có chánh niệm thì mình sẽ nhớ được. Và như vậy là mình sẽ cố để ghi nhớ cái sự bình an ấy, đến mức mà sau này một người nào hỏi lại mình hãy giải thích lại sự bình an ấy thì mình có thể dễ dàng mà tái thiết lập lại được sự bình an. Mình càng ghi nhớ được kỹ sự bình an thì cái việc mà mình tái thiết lập lại cái sự bình an đấy nó càng dễ hơn, và mình có thể nhớ được chi tiết tường tận cái sự bình an ấy. It seems that all meditation skills are directly dependent on your memory. You need to remember what did you experience in the past, and then when you want to enter that experience, be it a Buddhist meditation or a non-Buddhist meditation, be it concentration or insight, you remember what you did before, and based on that memory, you just recreate what you did before and build on that. Và có vẻ như là tất cả các cái kỹ năng thiền thì nó đều phụ thuộc vào cái trí nhớ của mình, cái mà mình đã nhớ được trong quá khứ. Dù nó là cái phương pháp thiền theo đạo Phật hay là không phải là phương pháp thiền theo đạo Phật, dù là thiền định hay thiền tuệ thì nó đều phụ thuộc, nó đều dựa trên cái nền tảng là ký ức. Ta dựa vào cái trí nhớ của ta, cái ta nhớ được để ta tái thiết lập lại trạng thái đó và rồi phát triển tiếp lên. Interestingly, the Buddha himself has described what is mindfulness, and that description is that mindfulness is remembering things. Và rất hay là Đức Phật đã định nghĩa thế nào là chánh niệm. Chánh niệm có nghĩa là nhớ lại được. Chánh niệm có nghĩa là nhớ được các thứ. So either you are memorizing the things or you remember the things when you meditate. Tức là bạn nhớ hay là ghi nhớ được, ghi nhớ được các thứ ở trong thời thiền của mình. So if you are mindful throughout the day, which is very advisable, then observe everything that's going on in your mind and see if you can remember it. If the next day I asked you, okay, can you please tell me exactly what happened yesterday, would you be able to describe it moment after moment? Và một cách lý tưởng thì ta sẽ có chánh niệm trong suốt cả ngày. Như vậy là khi ta quan sát tâm mình xem là liệu ta có nhớ được những cái gì đã xảy ra trong tâm không, để rồi hôm sau tôi hỏi là cái gì đã diễn ra, thì bạn miêu tả lại được tường tận từng khoảnh khắc một. Probably you have memories from childhood. You remember that you were talking with someone or that you visit some place, but how long is that period? You know, if you had to move it into a computer data, would it become a photo or would it become a video? And if it were a video, how long would that video of that your memory be?
of that one particular memory. Và có thể bạn cũng có những cái ký ức từ thuở ấu thơ. Thế ví dụ như ký ức đi thăm một nơi nào đó hay nói chuyện với ai đó. Thế nhưng bây giờ mà ta tích hợp lại thành một cái dạng như là bộ nhớ trên máy tính thì cái ký ức đó nó sẽ rõ ràng được bao nhiêu. Nó có thể là một bức ảnh hay là nó được thành là một cái video. Nếu là cái video thì video đó dài được mấy phút. So just an example for you to understand, I remember that when I was 5 years old, probably, I remember that I was sitting and I was going to have a porridge in my room, and I heard my mom calling me from the kitchen over the door. The door was closed. But that's all. I don't remember what happened before that. I don't remember what happened after that. It is rather about 5 seconds video memory. It is no more. I don't remember what was before. I don't remember what was after that. So the memory, as you can see, of that event is short. When we are mindful, our intention is to remember these events as long as possible. Would you be able to replay the memory of whole day of yesterday? That replaying of the memory takes as long as it lasted. If you were awake 10 hours or 15 hours, you would have to be able to replay for 15 hours. The replaying would take you 15 hours. Tôi lấy một cái ví dụ để cho các bạn dễ hiểu. Chẳng hạn như tôi có thể nhớ được lúc tôi 5 tuổi, một hôm tôi đang ngồi xuống ở trong phòng chuẩn bị ăn cháo thì mẹ gọi tôi và cái tiếng gọi nó vọng ra từ bếp, nhưng mà cửa lúc đó thì đóng. Đó là những cái tôi nhớ được. Thì bây giờ lên video nó chỉ khoảng 5 giây thôi. Tôi không nhớ được cái gì diễn ra trước hoặc là sau cái thời điểm đó. Như vậy là cái video của tôi rất là ngắn. Nhưng mà lý tưởng là khi mà ta có chánh niệm trong suốt cả ngày và ta chủ ý nhớ được tất cả mọi thứ và ta sẽ nhớ được, và khi mà ta bật lại cái video đó thì là ta bật lại được cái video của cả ngày trong suốt cái thời gian ta thức. Có thể là 10 tiếng hay 15 tiếng ta có thể bật lại cái đoạn video đó được. So I believe that mindfulness is this practice when you try to memorize your experience. You live your life. You are there in the present moment and you enjoy your life. You record it for the future. So then it becomes your life event. It becomes part of your life. So many things we have forgotten out of your life, which are so precious. Sometimes when I come across photos or events from the past, I don't remember them at all. They're totally gone. Just recently, I have seen a book of my dad that I promised to scan, and I found out that there are my notes, but I don't remember ever reading that book. And it's a large book. It is like, I don't know, like 800 pages. I don't remember ever reading that book. But I see there my notes, and no one has the style of my notes it's a special style of my notes that I make in the books. So I know that there's a proof that I read it, but I totally forgot it. Can you imagine? I totally forgot reading 800 pages long book. Và như vậy đối với tôi thì cái chánh niệm đó là sự tập trung và ta nhớ được những cái trải nghiệm của ta, và như vậy chánh niệm có nghĩa là ở lại khoảnh khắc hiện tại, ta sống cuộc sống của chúng ta tận hưởng cuộc sống của ta và ta ghi nhớ được, như kiểu là ghi hình lại được cái cuộc sống đó, và đó là một phần trong cuộc sống của chúng ta, và chúng ta đã lãng quên đi rất là nhiều thứ quý giá trong cuộc sống. Đôi khi mở lại những cái bức ảnh cũ nhưng mà tôi đã hoàn toàn quên là cái kỷ niệm đó như thế nào rồi. Có một hôm tôi mở cuốn sách của bố tôi ra, cuốn sách này tôi đã hứa là sẽ scan lại cho ông ấy, và tôi nhìn thấy có những cái nốt của mình ở trong đó, có những cái ghi chép của tôi ở trong đó, có nghĩa là tôi đã đọc cuốn sách này rồi. Thế nhưng tôi không hề nhớ việc là tôi đã đọc. Thế nhưng mà không ai thì lại có cái cách ghi chép vào sách cái kiểu của tôi cả, cho nên chắc chắn là đây là một bằng chứng tôi đã đọc cuốn sách này rồi. Và vậy là tôi đã quên. Tôi đã đọc một quyển sách 800 trang, vậy mà tôi lại quên. Yes. I read this book about 20 years ago. Cuốn sách này tôi đã đọc 20 năm trước. It is a book about modern philosophy, and I would like to have that knowledge, but all of that knowledge is gone. Và nội dung của cuốn sách này là về triết học hiện đại, và lúc đó tôi rất là muốn có được cái kiến thức này, nhưng bây giờ tất cả kiến thức này đã đi mất.
And still, sometimes when I'm telling my elder brother about some things that we did together in the past, he doesn't remember those things. So I still believe I have pretty good memory of quite a lot of things in the past, but many other things I totally forgot. Đôi lúc thì tôi nhắc lại những cái ký ức hồi nhỏ đối với anh trai mình và anh ấy chẳng còn nhớ gì cả. Nên tôi cũng tin là tôi là một người có trí nhớ tốt về những cái ký ức. Thế nhưng mà cũng có nhiều thứ tôi đã quên. And those are very probably things that are useful. They're important, that will help me, but they're gone. Và trong những cái thứ tôi đã quên có rất là nhiều thứ có thể là nó rất là quan trọng. Thế nhưng mà tôi lại đã quên mất rồi. So how much more of this life do we want to waste like that? Thế thì còn bao nhiêu cái phần của cuộc sống của chúng ta mà chúng ta lại muốn lãng phí theo cách này nữa? Nobody knows how long will you still live. And there is probably a lot more that you're going to learn, not just in this course, but in your life. Then why would you just allow it to slip away and disappear? Maybe if you're mindful, you can remember it and it can support you in your happiness. Và không ai biết là ta còn sống được bao lâu nữa, và có rất nhiều thứ mà ta sẽ còn học, không chỉ là trong khóa thiền này mà còn trong cuộc sống rồi sau này nữa. Nhưng liệu ta có cứ thế mà để nó trôi đi rồi biến mất không? Sao ta không có chánh niệm để mà nó có thể hỗ trợ cho ta? Would you be okay if after 50 years I came up to you and said, you know, you actually attended my meditation retreat? And you would say, no, I don't remember that at all. Có ổn không? 50 năm sau tôi gặp lại các bạn rồi tôi nói là 50 năm trước thì bạn đã tham gia khóa thiền của tôi, rồi bạn bảo không có chả nhớ gì cả. That can happen. If you're not mindful, then it probably will happen. Nhưng nếu bạn không có chánh niệm thì điều đó hoàn toàn có thể xảy ra đấy. So mindfulness is about remembering. You try to be there in the present moment. And when you are observing your peace, which is the question, we are curious about what's going on in our experience of peace, so that we remember it not just until the end of the meditation practice or until the interview, but for whole your life. Như vậy, chánh niệm chính là sự ghi nhớ và ở lại với thời khắc hiện tại. Quay trở lại với câu hỏi về cái việc quan sát sự bình an, thì chính là ta tò mò quan sát sự bình an, và có chánh niệm như vậy là ta không chỉ ghi nhớ cái sự bình an đấy đến cuối thời thiền hay là đến cái lúc mà chính pháp, mà ta sẽ ghi nhớ được sự bình an ấy cả cuộc đời ta. Okay, next question. Câu hỏi tiếp theo. Dạ. Thưa Bante, khi con thực hành thiền quán bất cơ, con vừa quán cho phép các bất cơ được nặng và luôn luôn biến đổi một cách tự nhiên. Thì tâm cảm nhận lòng biết ơn và tình yêu thương dành cho đối tượng bất cơ đó. Thì xin Bante giảng giúp con là cách thiền quán của con có đúng hay không? Biết ơn cái báu cơ á? Tức là họ có cảm nhận được lòng biết ơn và tình yêu thương khi mà họ quán cái đối tượng bất cơ đó. Nhưng mà biết ơn yêu thương với ai ấy? Đối tượng bất cơ. Okay. When she comes to the muscles, she can feel her gratitude and loving and love with the muscles, with such muscles. Is it a correct practice? Confuse hả chị? Chị dùng từ confuse à? Không phải. Gratitude. Tức là khi mà họ... Không, chị có bảo confuse. Gratitude, lòng biết ơn. Okay. Love attitude à? Không, gratitude, lòng biết ơn. Rồi là gratitude. So you need to remember what was your determination. So if you determined to concentrate on your muscles, then you need to concentrate on your muscles. If gratitude and love appear in the mind, then consider them to the same extent as you would consider a bird singing that you would hear from outside. Và bạn cần phải nhớ được cái quyết tâm từ đầu thời thiền là gì. Quyết tâm từ đầu thời thiền là quan sát báu cơ, thì tập trung quan sát báu cơ. Và khi mà cái lòng biết ơn hay là tình yêu thương khởi sinh thì mình cũng xem nó giống như là tiếng chim hót ở giữa thời thiền vậy. Tức là khi có tiếng chim hót ấy.
Ok, hiểu rồi. Không tập trung vào tiếng chim hót. So let's give opportunity to two thumb, and then we have to finish. I need to have some meal. Dạ. Em hỏi đi Thắng ơi. Dạ em mở rồi. Dear Bante, firstly I would like to give big thanks to the organizer for this course, and also I'm so grateful for your teaching. I feel very happy and peaceful after 2 days practice. Follow your guide, but I have some tiny difficulties. So may I ask you to so I can clear about this? Okay. So yeah. Firstly, so you make example at the first day, but you stand quite far from the camera, so I can see clearly your posture in walking in meditation. Yeah. So I'm wonder that the way I practice walking meditation right or not. So I'm when walking, I'm observe the muscle from the top of the toe, so heel, ankle, lower legs, knee, thigh, back, abdomen, chest, and then with the arm. So should I start from tip of the finger, and then to the shoulder, and then to the top of the head? That's right. First you work with the limbs. So you start with the legs, starting at the tips of the toes, all the way until the bum, all the way until the buttocks. Then you continue with your hands, with your arms. You start from the tips of the fingers until the shoulders. Then you continue by the back, abdomen, and chest. And then the neck, back of the head, ears, and then from the bottom to up. So you go chin, lips, nose, eyes, forehead, and the top of the head. Also the back of the head, right? Yep. But I have mentioned it. I'm not sure whether connection is right. So I said that after the neck, you move on to the back of the head, then ears, and then you go, walk through the face, starting at the chin and gradually moving up. Yeah, I see. And Em ơi khoan đã, em dịch lại câu hỏi cho mọi người trước và về tóm lại luôn ha. Em còn tóm lại luôn đi hay là em hỏi xong câu hỏi em dịch sau luôn? Không từng câu cho mọi người hiểu. Thì đây là cơ hội cuối cùng để hỏi câu hỏi vì ngài phải đi dùng bữa đó, nên là để chỉ các bạn Thắm hỏi thôi nha. Dạ. May I explain my question for everyone first? Con có hỏi thưa đại chúng là con có hỏi là tại vì hôm đầu tiên á, sư hướng dẫn phần thiền hành á, thì con không có nhìn thấy rõ, nên là con có hỏi sư là cái cách mà mình quan sát các cơ trên bộ phận cơ thể mình từ dưới đầu ngón chân á, lên trên đỉnh đầu á, theo thứ tự nào thì đúng. Thì tại vì con thắc mắc ở chỗ cái tay á, thì sư có nói là từ đầu ngón chân cho đến phần mông á, thì mình dừng lại ở đó, xong rồi đến phần tay, đầu ngón tay lên hết đến đầu đến hết cánh tay rồi á, thì mình sẽ đi từ lưng, quan sát các cơ từ lưng cho đến bụng, rồi đến ngực, rồi đến cổ, phần sau gáy, tai. Sau đó là mình lại bắt đầu tiếp từ chỗ cầm cho đến đỉnh đầu ạ. Cảm ơn Phật. Yeah. Can I continue? The second difficulty is that like you said that we have the beginning of the meditation part and the ending. So when I stop at the ending, after 3 seconds to checking mindfulness, I forgot that which part I will continue to observe the muscle at. So should I start at the top, the tip of the toe, or continue? Try to remember and continue.
I mean that at the stop, at the end of the part, I forgot that after 3 seconds to check in the mindfulness, I forgot that which part I will continue. So should I restart? And I have one solution for that. And may you give me advice, is that right or not? That I count the steps from the beginning to the end of the meditation part. Like one step, I will observe one part, and about 25 steps. About 25 steps. So at the end of start, I mean I finish from the tip of the toe to the top of the head. So I don't need to remember which part I will continue. So is it okay or not? That is not okay. So please give me advice. So we do not connect, but I actually mentioned it pretty clearly. Not sure whether you've got that translation properly. We do not connect the step time with the body part time. So we just make steps and we don't care about them. We care about our muscles, our muscles and flesh. So thanks to that, you can also stay as long as you want with any of those muscles or pieces of flesh. You can stay with one 3 seconds, with another one 5 minutes, with another one 10 minutes, as long as you want, as long as you find interesting. The only requirement is that you go through all of the parts of all of the pieces of flesh and muscles up to your knowledge at least one time throughout that walking session, not path. You need to remember, of course, that's why you're mindful, right? You're mindful so that you remember. If you are properly mindful, it should not be a problem for you to remember where you finished when you arrived at the end of the path, by the time you are leaving that end as your new start. So we can stay with any of the muscles, with any of the piece of flesh for as long as we want, even 5 minutes, 10 minutes. Let's say that there is some weird feeling or something strange is happening there, no problem. Or nothing is happening there. We just want to know if we can know more, no problem. This is totally open to your curiosity and your experimenting. But again, you need to go through a whole cycle, and you need to finish the cycle. By the time your meditation finishes, you need to be at the end of your cycle. So if you come to the end, at the end of the meditation session, and you are, for example, at the tips of your fingers or at your eyes, then you just keep there standing, and in a swift manner, in a fast manner, you go gradually through all of those muscles and flesh. And the idea is that you gradually understand that all of the pieces of flesh, all of the muscles have the same nature. What is that? Impermanence, unsatisfactoriness, not so. This understanding of the same nature throughout the body is essential for the vipassana, for the insight progress. Yeah, thank you so much. Em dịch câu hỏi đi. Yeah. Em dịch câu hỏi xong rồi chị cho em chọn là em dịch hay thì chị Linh dịch. Chị không nghe đâu, vắn tắt luôn cho mọi người chứ còn xưa đi ăn ấy. Dạ, một khoan này, đừng có nói phần giải thích của em, cái phần cái kinh nghiệm sai của em á, em gạt qua một bên. Anh nói cái phần của anh thôi. Dạ. Nhưng mà chị ơi, em sợ là sư chờ lâu, hay là em hỏi nốt cái câu cuối xong em giải thích cho mọi người luôn. No, mọi người không nhớ ấy được. Dạ. Okay, may I explain my question? Thank you. Câu hỏi của con là khi mà lúc mà mình hành thiền á, lúc mà thiền hành á, thì đến cái phía cuối của đường thiền hành á, thì mình có nên, tức là mình dừng lại ở một cái điểm mà trong cái phần quán sát của mình từ
đầu ngón chân cho đến đỉnh đầu á, thì mình dừng lại ở một cái điểm bất kỳ, ví dụ như là mắt chẳng hạn, mà mình đến cái cuối con đường rồi thì mình có nên bắt đầu lại từ đầu không? Thì sư có giải đáp là cái việc mà thiền Vipassana này nó quan trọng ở chỗ là mình sẽ quan sát các cái bó cơ và hiểu được cái bản chất của các bó cơ đó, tức là nó vô thường, khổ, vô ngã. Thì việc mà mình cảm nhận các bó cơ đó nó sẽ thực hiện trong suốt quá trình mình thiền hành. Có nghĩa là mỗi một cái thời gian mà dành cho mỗi một cái bộ phận, để tức là bó cơ ở đầu với bó cơ ở tai hay là ở đâu đó, thì mỗi một thời gian mình dành cho nó là nó khác nhau. Ví dụ như là có thể dành 2 phút cho một bộ phận này, nhưng có thể dành 5 đến 10 phút cho bộ phận khác. Miễn làm sao mà mình cảm nhận được nó, mình có một cái thái độ với nó, thì mình sẽ dành thời gian khác nhau với nó. Thì sư có nói với em là nếu mà đến cuối con đường đó mình đang dừng lại ở một bộ phận, thì mình hãy tiếp tục dừng lại ở đấy một vài phút để cảm nhận nó, để feeling nó, cảm nhận nó. Sau đó là mình sẽ tiếp tục sau 3 phút chánh niệm nó, thì mình sẽ nhắc nhở chánh niệm nó, thì mình sẽ tiếp tục cái hành trình mà mình quan sát, tức là nó theo một cái vòng tròn từ cái đầu ngón chân cho đến đỉnh đầu đó. Tức là mình dừng lại ở mắt thì mình cứ tiếp tục mắt cho đến đỉnh đầu đấy. Thì sư có giải đáp như vậy ạ. Chị Nhung ơi, chị Nhung bổ sung giúp em có phần nào mà sư giải thích mà em thiếu không ạ? Thì nói chung là đủ rồi đó. Nói chung là cái mọi người phải chú ý là 3 đặc tính là cái hiểu cái căn bản nhất trong cái tiến trình để đạt được tuệ giác. Thì đó cái ý quan trọng nhất là ý. Rồi. And the last one. Em hỏi Bante là để câu ạ. Em hỏi Bante thử. Em hỏi Bante để ngày mai đi. Dạ. May she add tomorrow, Bante? No problem. We can finish it up. What is the last question? You're muted. Please unmute yourself and ask me your last question. Yeah. The last one is how we return back at the end of the meditation part. I mean, that's just turn back suddenly, or we walk around like a circle and then turn back from the ending to the beginning. How we walk? No, you don't walk in a circle. You just turn. Yeah, just turn back after 3 minutes in checking 3 seconds. Yeah. Thank you. That's all. Dịch lại đi. Now. Okay. I may have a few minutes to translate my question. Dạ, câu hỏi cuối cùng của con là giống như kiểu là câu hỏi là cái cách thức mà mình quay lại trong cái đoạn thì hành thiền á. Câu hỏi là mình quay lại luôn, đi thẳng luôn, hay là mình quay lại bằng cách là vẫn đi nhưng mà đi theo kiểu một vòng tròn á để mình quay lại. Thì sư có nói là không, mình chỉ quay lại và đi thôi chứ không có thành đi theo vòng tròn. Dạ, move on. This is a wonderful girl supporting for Vietnamese translation of PMC letter. Yes, she's supporting for Vietnamese translation of PMC letter. Yes, a wonderful girl and enthusiastic. Yes. Thì rất là tri ân bạn Thắm trong những ngày vừa qua đã hỗ trợ chúng ta trong cái bài dịch PMC ạ. Đó là bạn Thắm là người editing và review lại tất cả các bản dịch đó. Very well. So thank you everyone for coming. It's my pleasure. Thank you so much, Bante. Okay. So thank you everyone for coming today. I hope to see you all at the interview. Again, I will repeat, when you come to the interview, you do not have to look at us. You don't have to have your camera on if you're not talking with me. If you are talking with me, you must have your camera on. And when you're not talking with me, when you're just waiting for your turn, you can turn off your camera, meditate with the determination from now on for 60 minutes or until I am called for interview. I will meditate on muscles and peace, or on muscles, or whatever is the instruction I gave you yesterday. And with that, you meditate until either the 60 minutes finished
or until we call you for the interview. Vâng ạ. Tôi xin nhắc lại là trong cái thời trình pháp, hẹn gặp quý vị vào thời trình pháp chiều nay. Và tôi xin nhắc lại, trong cái thời trình pháp thì khi chưa đến lượt quý vị trình pháp thì quý vị có thể tắt cam để thiền. Nhưng mà khi mà đang nói chuyện với tôi thì là phải bật cam lên. Và cái thời quyết tâm thời thiền của chúng ta lúc đó sẽ là từ nay trong vòng 60 phút hoặc là cho đến khi sư gọi tôi lên trình pháp, thì tôi sẽ thiền trên bó cơ hay là trên sự bình an, là tùy vào cái hướng dẫn của sư dành cho mình. Thì cái quyết tâm của mình sẽ là như thế, tức là hoặc là 60 phút hoặc là đến lúc được gọi ạ. May be happy, may be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you very much, Bante. Bây giờ thì chúng ta sẽ qua cái bài giảng VMC ạ. Không biết có quý vị nào xung phong đọc bài letter 3 không ạ? Cái bài giảng thứ 3 của Bante cho khóa VNC thì quý vị giơ tay giúp. Anh Việt ơi, anh mở giúp em cái phần này nhé, cho mọi người đọc cái. Dạ, cảm ơn tất cả quý vị đã tham gia cái buổi pháp thoại ngày hôm nay. Xin tri ân chị Linh đã hỗ trợ cho pháp hội chuyển ngữ sang tiếng Việt. Cảm ơn phần hỏi đáp rất là nhiệt tình của Thắm. Và cảm ơn tất cả mọi quý vị đã nhiệt tình hỏi đáp và đóng góp cho buổi pháp thoại. Anh ơi, anh mở dùm cho em cái